Hello mọi người. Không biết có ai đang coi video của em không ta? Ngại quá. Thực sự đây là lần đầu tiên mà em quay đứng trước camera điện thoại và nói chuyện một như thế này để chia sẻ những cái suy nghĩ, những cái cảm xúc, những cái gọi là những cái tư duy của em mà em đã tiếp thu vào người, em đã hấp thụ nó để trở thành một cái phiên bản tốt hơn của mình, một cái phiên bản có sự tự tin. Và hôm nay em đã khao khát là muốn được chia sẻ những cái này cho người khác, bởi vì em nghĩ là em tin là những cái mà em trải qua có thể giúp đỡ được cho ai, có thể cổ vũ được cho những cái người ở ngoài kia khi mà người ta vô tình người ta coi cái video này. Nên đây là lý do tại sao em quyết định em làm cái video này. Em đã trở nên tự tin bằng những cách nào? Mọi người cũng biết là Phương Anh là một người yêu thể thao, Phương Anh rất là yêu mến cái sự tích cực. Phương Anh thích đọc những cái bài báo mà nó lan tỏa cái sự yêu thương, rồi cái tình người, hoặc là rất là thích động vật á. Thì cái điều đầu tiên mà Phương Anh làm để trở nên tự tin và lạc quan hơn là Phương Anh đặt bản thân mình vào trong những cái môi trường mà có những cái sự tích cực, sự lạc quan đó. Để đầu tiên là gì? Để đầu tiên mình thấy thanh thản trước, mình thấy nhẹ nhàng trước. Ví dụ như là em lên Facebook, em sẽ tắt luôn cái watch của Facebook, bởi vì em thấy nó rất là tiêu cực. Nó có nhiều cái short video và những cái đấy nó toàn mang những cái thông tin nó không hay ho lắm, thì em không có nhu cầu được tiếp thu mấy cái đấy, thành ra là em sẽ chặn nó luôn. TikTok cũng vậy, TikTok em chặn rất là nhiều video và em chỉ coi những cái người mà em cảm thấy người ta mang lại những cái giá trị cho cuộc đời này. Tiếp theo á, khi mà cái môi trường trên mạng của mình, môi trường ở bên ngoài của mình toàn những cái thứ mà mình không tiếp xúc với những cái thứ tiêu cực á, thì khi đó là nó tạo cho mình cái sự nhẹ nhàng, và lúc đấy mình mới có cái cơ hội để mà mình hướng vào bên trong mình nhiều hơn. Đầu tiên để cái việc mà em có thể có cái sự tự tin á, là em tập cho em cái cảm giác thoải mái với cái việc không thoải mái. Giống như là cái ví dụ tập gym như em nói ban nãy, không ai thích đi tập gym hết á, không ai muốn xốc cái cơ thể mình lên để mà nó có cái cảm giác khó chịu, đau đớn, mệt mỏi, ói mửa. Bởi vì cái cơ thể của mình ấy nó không quen với những cái sự thay đổi đấy. Cái hồi đầu mình mới đi tập, cái não trái của mình lúc nào cũng nói là bỏ cuộc đi, mày mệt rồi, mày bỏ cuộc đi. Nhưng mà từ một cái người mà không đi tập ngày nào cho tới khi mình đi tập 5 ngày một tuần, mình nghe là mình phải đi tập 5 ngày một tuần thì mình mới có cái kết quả, hoặc là có một cái gì đấy, thì nghe nó rất là stress. Thì việc đầu tiên để mà em có cái sự tự tin á, là em bẻ nhỏ, em chia nhỏ những cái goal của em ra, những cái mục tiêu của em ra. Đầu tiên là em không cần nhất thiết là em phải đi tập được 5 ngày một tuần đâu, mà em sẽ chỉ đi mỗi ngày nào em cũng đi, nhưng mà em tập rất là ít. Để chi? Để em quan sát, để em sống với những cái trải nghiệm. Em sống trong cái môi trường mà người ta ngày nào mình cũng thấy những cái người quen thuộc đó, người ta tới phòng gym, người ta sử dụng những cái máy này như thế nào. Và khi mình đã đi đủ lâu để mà mình quan sát người khác tập những cái máy nó như thế nào, thì mình hiểu, ok, mình biết là cái máy này nó như thế nào rồi. Thì khi mà mình đã có cái kiến thức, mình đã nhìn thấy người ta rồi, thì mình đỡ sợ hơn. Nó giảm thiểu cái nỗi sợ trong người chúng ta. Theo khoa học luôn nha, là chúng ta được thiết lập dựa trên cái sự thoải mái. Giống như là cái việc mà ngủ trương thây trên giường rồi 8, 9, 10 giờ dậy, nó sẽ đã hơn là cái việc là mình dậy 4, 5 giờ sáng mình tập thể dục, đúng không? Rồi ăn những cái đồ fast food, rồi ngọt nè, mập nè, béo này, mấy cái đồ nó ăn nó rất là đã, bởi vì nó thỏa mãn cái cảm xúc của mình. Nó làm mình cảm thấy đã, và mình cảm thấy là nó đang vuốt ve mình. Nhưng mà thực ra là những cái đấy là những cái mà nó bóp chết mình dần dần và từ từ. Thì cái việc đầu tiên để mà mình thoát ra khỏi cái sự thoải mái đó là mình tập cho mình không thoải mái dần dần mỗi ngày. Một ít thôi cũng được. Hôm nay leo bộ 30 phút, ngày mai leo bộ 35 phút, ngày mốt 40 phút. Và từ từ mình tạo cho mình cái thói quen đó. Người ta tập như thế nào, tại sao người ta có thể có cái động lực như vậy, mình chú ý tới người ta đi. Mình chú ý tới là cách người ta đã nỗ lực như thế nào đi. Mình chứng kiến những cái đó để chi? Để mình cảm thấy là người ta làm được thì mình cũng làm được chứ. Ở ngoài kia rất là nhiều người làm được mà, rất là nhiều vận động viên người ta vượt lên được chính mình mà. Thì tại sao các bạn không làm được? Các bạn làm được chứ, làm được. Tôi khẳng định luôn á. Hai mà em làm để em trở nên tự tin hơn là em đi bắt chuyện với người khác.
em thấy ai và em cảm thấy thích cái thần thái của họ, em thích cái năng lượng mà họ tỏa ra thì em sẽ lại em bắt chuyện với người ta. Có thể trong phòng tập nè, có thể ở ngoài đời nè, hoặc là em lại em khen người ta một cái gì đấy và em khen với người ta thực sự chân thành và em mean what I say á, và say what I mean á. Là nói sự thật về cái lòng từ bi của mình là mình thấy cái bạn đó có body rất là đẹp, mình thấy bạn nó rất là nỗ lực trong phòng gym, mình thấy là bạn nó rất là nhất quán với cái lịch trình đi tập của bạn, và bạn nó xứng đáng nhận được cái lời khen của mình và mình đưa cho bạn cái lời khen đó. Thì nhiều khi á, những cái mà nó vô tình vô tư như vậy thôi, nó tạo cho mình cái mối quan hệ. Và những cái người đó người ta tới với mình, người ta có thể chỉ dạy cho mình cái gì đấy, người ta có thể chia sẻ cho mình gì đấy, người ta có thể nâng đỡ mình, người ta có thể giúp đỡ mình, người ta có thể... Nhưng mà kể cả người ta có không muốn bắt chuyện với mình thì cũng chả sao cả, rồi mình đi kiếm người khác mình lại bắt chuyện thôi. Bởi vì thực ra nhá, bản thân mình á, mình không có quan trọng trong lòng người ta như là mọi người nghĩ đâu. Mình không có bự như cái bánh xe bò, hoặc là mình là cái nhà, cái đền, cái gì cái đấy mà người ta phải chú ý tới mình, hoặc là người ta phải đánh giá mình là con này kỳ quá, con này thế này thế nọ đâu. Người ta rất là bận nghĩ tới những cái vấn đề cơm áo gạo tiền chồng con lum la của họ, người ta không quan tâm mình là ai hết á. Nên là khi mà người ta từ chối mình thì ok, mày không thích tao, ok, tao đi nói chuyện với người khác, tao nói chuyện với người này người kia. Và từ đó là có những cái mối quan hệ mình không ngờ tới. Nhưng mà nó phải bắt đầu từ cái sự chủ động nhận được cái sự từ chối của người khác và đón nhận cái tình cảm hoặc là cái tương tác mà người khác có thể đưa cho mình. Và như vậy nó làm mình tự tin hơn rất là nhiều. Bởi vì mình không có sợ người ta từ chối mình không có sợ phải lại bắt chuyện với người khác. Thì khi mình đã suy nghĩ làm một cái video rất là lâu rồi, nhưng mà mình không dám làm bởi vì mình nghĩ là hồi đó mình nghĩ là người ta có để ý là răng mình không đều không, rồi mặt mình như thế nào, rồi tiêu chuẩn mình có giống với người ta thích hay không, người ta có thích nghe mình nói hay không. Nhưng mà bây giờ thì mình kệ, mình nói thẳng là mình kệ. Kể cả có những người vào dưới đây comment chê mình vẫn ok, kệ mày. Bởi vì mình biết đó, cái mình đang lan tỏa là cái điều tử tế và cái điều tốt có thể khích lệ được ai đấy, và như vậy với tôi là đủ. Thứ tư tôi làm là tôi không quan tâm người khác nghĩ gì về tôi, kể cả người ta có thích hay không thích, kệ họ. Bởi vì chính mình á, mình còn không quan tâm tới người khác. Khi mà mình đi ra ngoài đường, mình đi qua ngã tư, mình thấy một cái chị đấy mang một cái váy trắng rất là đẹp của thương hiệu nổi tiếng. Mình nghĩ ước gì mình có cái bộ đồ đó ha, đẹp ghê, thích ghê. Nhưng mà khi mà mình đi tới ngã tư thứ hai, mình lại suy nghĩ cái việc là hôm nay mình trả bài cho cô chưa ta, hôm nay mình đã làm task chưa ta, hôm nay mình đã phiên dịch chưa ta, hôm nay mình đã làm này làm kia cho ta, mình đã trả tiền điện nước chưa, mình đã lo này lo cho chó ăn con thế này thế nọ, vấn đề các kiểu đồ này nọ chưa. Có nghĩa là trong đầu của mình á, rất là nhiều vấn đề cần phải xử lý, và những cái vấn đề đó là vấn đề cá nhân. Thì người khác cũng vậy thôi. Thành ra mình không có bự như cái bánh xe bò trong cái lòng họ, như ban nãy mình nói, và người ta cũng chả bự trong lòng mình như vậy. Thì có nghĩa là ai á, người ta cũng tập trung vào cái nỗi đau của họ trước tiên. Thành ra là nỗi đau của mình hoặc là vấn đề của mình chả là cái gì trong lòng người ta hết. Kể cả bạn có dính phốt trên mạng xã hội, nhưng mà vì sao người ta cũng chả nhớ bạn là ai đâu, nói thật thế. Giờ thử hỏi coi, bạn có nhớ được một cái chuyện mà xấu hổ, gọi là ô nhục gì đấy của một người nào đấy là bạn của bạn đã từng có từ trước kia không? Thì nếu mà bạn có nhớ, bạn cũng phải rặn rất là lâu để mà nghĩ ra những cái đấy. Thì có nghĩa là những cái vấn đề mà nó mang tính mà danh dự đồ này nọ các kiểu lớn lớn như vậy á, nhiều khi người ta còn chả thèm nhớ tới mình đâu. Giống như là bạn còn nhớ là hồi trước ai đã hy sinh đánh giặc các kiểu đồ này nọ không? Không, thực ra mình không có giỏi nhớ lịch sử như vậy đâu, mình không có quan trọng như mình nghĩ đâu. Nên là kệ người ta và người ta cũng kệ mình luôn. Người ta thực sự người ta kệ mình và người ta cũng chả. Một điều tiếp theo mà mình làm để mà mình tự tin hơn á, là mình tạo thói quen tốt mỗi ngày. Con người mình là cái động vật của thói quen. Đến cả cái sự thịnh vượng giàu có, nó cũng là một cái lối sống, nó cũng là một cái lifestyle, chứ không phải là ngày 1, ngày 2 mà có. Thì những cái đấy nó phải build up từng ngày, nó phải xây dựng từng ngày. Cái thói quen của mình thì đơn giản thôi, mình không có làm gì mà lớn lao cao cả đâu. Nhưng mà đầu tiên là mình phải giữ cho mình sạch sẽ, gọn gàng, tinh tươm. Khi mà mình đi ra ngoài đường, mình đi tập này, mình đi chơi này, mình ra ngoài mình giao lưu, mình cũng phải gọn gàng này. Hoặc là kể cả đi học không make up thì mình cũng phải ăn mặc gọn gàng, chứ không thể mà
bẩn thỉu bê bối được, nhìn nó rất là kỳ. Bởi vì sao? Bởi vì như vậy là có nghĩa là mình đang thiếu tôn trọng mình quá. Không lẽ là mình coi bản thân mình bẩn bựa như vậy mà mình không trau chuốt cho bản thân mình được. Và cuối cùng mà mình muốn chia sẻ là cái cách mình tự tin hơn là mình tập cách say no. Đầu tiên là mình say no với những cái thứ nhỏ nhỏ, ví dụ như là nhờ làm bài tập hộ, hoặc là đi mua cái này cái kia hộ, hoặc là làm bài tiếng Anh hộ hoặc sao đấy. Ví dụ mấy cái nhỏ nhỏ đó bắt đầu mình tập say no dần dần cho tới những cái lớn. Bởi vì tại sao? Khi mà mình cứ tiếp tục, mình cứ bỏ thời gian của mình ra, mặc dù mình không thích á, có nghĩa là mình đang thỏa hiệp chung với người khác, là mình sống khúm núm, mình phải chịu thua để mà ai đó được một cái lợi gì á, thì cuối cùng á, cái tâm của mình nó bị dày vò. Và mình sống với những cái thói quen đó mỗi ngày rất là khổ sở, mình không có cái nhu cầu đó. Nên là mình say no bởi vì mình tôn trọng cái thời gian của mình tôn trọng cái công thức của mình. Và mình không cảm thấy là mình không thích làm cái việc đấy thì mình sẽ không làm cái việc đó. Và khi bạn say no đủ nhiều á, thì người ta sẽ nghĩ là nhỏ này chắc nó nghĩ nó quan trọng lắm. Và khi mà mình say no đủ nhiều, người ta sẽ tinh tế hơn và người ta nghĩ là chắc là thời gian của Phương Anh quý báu thật. Nếu mà mình nhờ Phương Anh thì mình nên cân nhắc, mình nên biết tôn trọng hơn, và mình nên hỏi ý người ta trước, người ta có thể giúp đỡ được mình không. Còn khi á mà mọi người say no á, mà người khác người ta nhảy đánh đạch lên á, thì có những người đấy không phải là bạn bè, không phải là người thân của bạn đâu. Bởi vì họ đã không tôn trọng bạn rồi, và họ không tôn trọng cái thời gian cá nhân của bạn rồi. Thì đấy là một cái cơ hội để cho, là giống như là một cái red flag, một cái cờ đỏ để mà vũ trụ gửi tới là bạn nên cut loss những người đó đi, nên bỏ những cái người đấy đi. Bởi vì người ta không biết tôn trọng cái tính cá nhân của mình. Với cả mình thấy á, nhiều khi mà mình cứ phải đi làm điều này điều kia để mà hài lòng người khác, nó làm mình đau khổ lắm mọi người. Nó làm mình đau khổ lắm. Tại sao mình phải cần cái sự công nhận của người khác trong khi chính mình có thể cho mình cái sự công nhận đấy? Vậy thì mình nói những cái lời yêu thương với mình như thế nào? Mình lấy một cái gương. Nếu mà không có một cái gương, lại gương to đứng, có cái nào cũng được, vào toilet đứng cũng được, ở đâu cũng được. Có cái gương ra ngoài đường đứng trước cái gương cũng được, ở trước cái mô bất cứ cái nào cũng được. Sau mình nói với mình như vậy: Phương Anh, mày rất xinh đẹp, mày xứng đáng nhận được hạnh phúc, mày xứng đáng nhận được sự tử tế, mày xứng đáng được yêu thương, mày xứng đáng với những gì tốt nhất. Mày đã làm rất tốt rồi, mày đã nỗ lực rồi, và nhờ nỗ lực như vậy mày có động lực để tốt hơn mỗi ngày nữa. Và tao tin mày làm được điều đó. Tao tin mày làm được điều đó Phương Anh. Đây là những gì mà mình nói với mình mỗi ngày, bởi vì mình tin tưởng vào mình đủ để mà mình nói với mình như vậy. Và kể cả lúc trước á, khi mà mình chưa tin là mình làm được á, mình vẫn ảo tưởng là mình tin được luôn. Để chi? Mình ảo tưởng là mình làm được cái việc đó luôn. Có nghĩa là trước đây ấy nha. Để chi? Bởi vì khi mà mình nói những cái lời tiêu cực về mình á, thì cái đó là nó biến thành cái thực trạng, thực tế ở bên ngoài cuộc đời mình luôn. Và nếu như mà mình nghĩ mình là một đứa hèn mọn, bất tài, vô dụng, ăn hại các kiểu đồ này nọ, thì mình cũng vận hành y chang như vậy. Bởi vì chính mình không có niềm tin vào mình. Vậy nên là mình nghĩ là các bạn nên sử dụng cái từ mà nó tích cực, nó lạc quan, nó cổ vũ cho chính bản thân các bạn. Và khi các bạn fake it và từ từ nó đi vào đầu, nó đăng ký vào đầu bạn rồi, thì bạn sẽ vận hành theo những cái mà bạn suy nghĩ như vậy. Những cái lời nói bạn nói với bạn, cái suy nghĩ mà bạn định hình trong đầu, tự dưng cái cuộc đời mình khác, tự dưng cái reality của mình khác. Reality là thực trạng, đúng không? Thì mọi thứ nó tốt đẹp hơn rất là nhiều. Đây là cái cách mà mình đã áp. Mình nói, mình chia sẻ không phải là những cái lý thuyết suông, mà bởi vì mình thực sự làm được cái điều đó rồi. Các bạn có thể thấy được cái thần thái, cái cách mình nói chuyện trên video. Mặc dù đây là cái video đầu tiên mà mình làm để chia sẻ những cái điều này, thì nó thực sự có ích với mình. Và mình tin rằng, mình có một niềm tin rất là lớn là nó có thể có ích cho ai đó ngoài kia. Hy vọng là mọi người đã coi tới đây rồi. Và Phương Anh cảm thấy rất là biết ơn. Những cái video đầu tiên mà có cái sự ủng hộ của mọi người, nó cổ vũ em nhiều lắm. Em rất là biết ơn nếu như mà em có cái sự khích lệ từ mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem.